Anh dở nắp ra mùi bao nhiêu trời ơi. Ngồi cái đó thôi là thấy ngọt nước rồi đó cả nhà ơi. Quyết nữa nè, nguyên thùng quyết dịch luôn nè. Hồi nãy anh nói là một ngày là mấy thùng quyết nè anh? 3 thùng quyết đó. 3 thùng quyết. Thùng chắc 5 kg không anh? Một hết nha, 3 thùng 30 kg. 3 thùng 30 kg, thùng 10 kg. Năng qua trôi qua anh ơi, kiếm giùm em chỗ mát đứng được không anh? Đứng đây được rồi. Ok. Hai nhà cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Feel Food Travel. Lời nói đầu tiên chắc là phải cảm ơn bạn Minh Minh đã gợi ý cho mình và đã gửi cho mình một cái địa chỉ để giới thiệu đến cho mọi người ngày hôm nay với món là bánh canh Mỹ Tho với giá chỉ 10.000. Đó, cả nhà thấy không? 10.000 thôi. Ở địa chỉ là bảng để đường số 7 đó, nhưng mà từ cầu Vĩnh Hưng ngó xuống thẳng đây là mình vừa qua cầu Vĩnh Hưng, mình chịu khó mình vòng xuống dưới mình đi. Để địa chỉ là 939 Phạm Thế Hiển nha cả nhà ơi, quận 8. Bây giờ mình sẽ đi vô trong hẻm. Xe bánh canh ở trong đây. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký để ủng hộ kênh và nhớ đừng bỏ giây nào của clip nha. Cảm ơn cả nhà. Đây là anh Thương, chủ quán của chiếc xe bánh canh Mỹ Tho. 10.000, em thấy để ở ngoài đó là 10.000 đúng không anh? Đây là cái nồi, mình xem nồi nước lèo trước đi ha. Nước lèo trong đây là có những gì vậy anh? Em thấy là có này là huyết dịch đúng không? Huyết dịch, củ cải muối nè, củ cải muối, đầu hành, tôm khô, mực, ruốc nữa. Có ruốc nè. Có ruốc. Những cái trắng trắng nè là cái cho ruốc. nó thơm á, mấy con ruốc cho nó thơm. Anh nhờ anh Hưng múc cho mình, cho tụi em coi với cái tôm khô với là bánh canh. Ôi trời, cái sợi bánh canh sao nó bự dữ anh? Bánh canh Mỹ Tho nó khác hơn bánh canh này. Đó có mực nữa nè cả nhà. Anh để cho Là mình xài khô mực đó đúng không anh? Trời ơi. Ok. Cái cọng bánh canh. Bánh canh nhìn chiếc đũa nhìn nó to, lớn hơn chiếc đũa luôn á. dạ. Trời ơi, cái này anh phải đặt từ Mỹ Tho nó đem lên hả? Đúng rồi, ở dưới gần nhà. Nhà anh ở dưới Mỹ Tho. Nồi nước lèo xét lò luôn á. Chưa ăn thôi nhưng mà cả nhà thấy là các nguyên liệu ở trong là cái nồi nước lèo này là nó như thế nào rồi ha. Có củ cải muối, tôm khô, rồi ruốc, rồi khô mực. Ôi đó. Ok. Quyết nè. Đây, quyết dịch luôn. Quyết dịch từ trong lò ra luôn đó. Từ trong lò. Cái gì lên đây là lấy ngay gốc không? Dạ. Mấy có bán giá đó chứ mình lấy ở ngoài bán không được. Đây, ngoài ra anh có bán giò ăn thêm. Một cái cục giò như là bao nhiêu anh Thương? Đây theo lớn nhỏ. Lớn nhỏ. 10.000 cục, 15.000 cục là hết mức rồi. Dạ, 15.000 cục hết mức. Cái bữa nào mình nó cắt khùng nó có cắt cục nửa ký bán 20.000. Bán khùng. Giò đây coi như là mình là anh lấy là giò nạc hay là giò gân hay sao? Nguyên cái giò luôn vậy đó. Dạ, nguyên cái giò luôn. Nguyên cái giò ấy ra. Đó, có xương nữa nè, kế bên luôn nè. Đó, giò nạc luôn. Đó, xương nè. Xương thì anh bán rẻ là sao? Cũng vậy luôn. 10.000 luôn. 10.000 luôn. Đó. Đó, ai cũng như mình bán ít thì ta ăn ít, người ta muốn ăn nhiều người ta ăn 5 cục 10 cục, người ta kêu vô một tô người ta ngồi ra. Giò cũng vậy nữa.
người ta kêu vô ta ăn, ta kêu 5 cục giò. Dạ. Tô bánh canh thịt 5 cục giò. Đó rồi. Cái này là, Wow. là đồ đặc sản đó. Cái đó đặc sản. Ồ. Đặc sản là cái này nha. Đặc sản là cái nồi, cái đó là nước lèo luôn rồi đúng không anh? Nước lèo, mực, tôm khô, củ cải muối. Trời ơi, ruốc kìa. Ruốc mà cái ruốc anh xài là cái ruốc màu trắng trắng nha, chứ không phải là cái ruốc mà con đỏ đỏ nha cả nhà. Tôm bạc đó nha, tôm bạc con. Cái đó gọi là tôm bạc con ha. Tôm bạc con đó. Ủa cái đó ở đây là bán hay là anh phải mua ở dưới đó? Mua luôn, ở dưới không. Rồi, đúng rồi, ở đây em cũng thấy ít cái con đó. Đó mấy con trắng trắng nó thường ở ngoài chợ dở nắp ra mùi bao nhiêu trời ơi. Nội cái đó thôi là thấy ngọt nước rồi đó cả nhà ơi. Huyết nữa nè, nguyên thùng huyết vịt luôn nè. Hồi nãy anh nói là một ngày là mấy thùng huyết này anh? 3 thùng huyết đó. 3 thùng huyết. Thùng chắc 5 kg không anh? Một hết nha, 3 thùng 30 kg. 3 thùng 30 kg, thùng 10 kg. Rồi đây, còn nữa nè là có tỏi, hành. Ở nhà làm không có đi mua gì nha. Dạ. Ở trong là da heo nữa nè cả nhà. Đó. Rồi. Ảnh đi rồi. Đây da heo nè của cả nhà ơi. Là mấy giờ là chính xác anh bán anh Thơn? 1 giờ. 1 giờ. Anh bán với giờ tháng nắng anh bán 1 giờ. Dạ. Còn tháng mưa. Tháng mưa cũng vậy luôn. Dạ. Mới bán 1 giờ, lúc trước 2 giờ. Dạ. Đến đợi đông lắm, người ta kêu bán sớm người ta. Đến tầm mấy giờ thì anh nghỉ? 5 giờ mấy. 5 giờ mấy. Hết rồi. Luôn. Bây giờ là em nhờ anh Hương làm em một tô 10.000. Bình thường anh bán tô 10.000 là có như thế nào thì anh bán cho em như vậy. Rồi. Em thấy nãy giờ là rất là nhiều người mua, tức là mình muốn ăn sao cũng được hết đúng không anh? Đúng rồi, ai ăn ít ăn nhiều thì nói, không có tính tiền, bánh thì không có tính tiền thêm. Bánh là vô tư. Ai ăn nhiều bánh thì nói anh nha. Ôi. Đây là tô thịt ha. Dạ, thịt da huyết đúng không anh? Thịt da huyết. 10.000. Rồi sao anh bán giá rẻ vậy? Cái tô 10.000 nè, em thấy giờ ít nữa để mà ở Sài Gòn mà bán được cái tô 10.000 gì đó mất. Các bạn nói chung là mình đam mê thôi, mình ấy thôi chứ cũng không, nếu mà kinh doanh không có ai mà kinh doanh bán như anh đâu. Dạ. Nhiều người ta nói trời bán gì chắc giàu lắm hay gì bán cho vui hay gì á. Giờ rồi đó giờ anh làm cái gì cũng không, anh không có cần lời nhiều đâu. Dạ. Tô này cũng có lời đúng không mà lời ít đúng không? Cũng lời ít, nhưng mà mình nhờ số nhiều lắm. Dạ. Nó mệt dữ lắm. 10.000 này cả nhà. Đó bây giờ mình ăn thêm, hồi nãy là em thấy là như là quyết là bán 5.000 đúng không anh? 5.000 quyết với da. Bây giờ sẽ gọi những cái phần thêm đó cho cả nhà hình dung topping thêm. 5.000 quyết nè, rồi 10.000 giò nè. Sườn đi. Sườn thì chắc 5.000 quyết đúng không? 5.000 quyết. Vịt nha cả nhà. Vịt luôn. Toàn là lấy trong lò. Da nè. Bạn mà khán giả mà chia sẻ cho em á, nói anh bán vui là chính thôi. Vui đông người. Mệt lắm. Đó. Ở không nổi luôn. Đây là nhà mình luôn hay sao anh? Nhà mướn. Nhà mướn, trời nhà mướn mà anh bán với cái giá như vậy là quá rẻ luôn á. Order gì bạn? Cục giò. Rồi, một cục giò. Dạ. Đó, Có luôn, có giò gân, giò nạc. Em lấy giò gân. Lấy giò gân phải không? Này được không? Dạ cũng được, cục này chắc 15 đúng không anh? Rồi, cho vô luôn anh. Vô luôn anh. Nhiều tới luôn. Thấy số lượng tô anh để quá trời sẵn luôn. Đây. Rồi cái nước vô hết sảy. Rồi, vậy là lụm. Vậy là lụm. Đây, anh sẽ nghỉ 2 ngày là ngày mùng 1 và ngày 15 nha cả nhà ơi. Ngày đó đi Cầu Duyên đó. Cầu Duyên hả? Cầu Duyên hả? Ủa? Cầu Duyên đó. Thiệt không? Em nghe biết, bạn khán giả nói là anh có bà xã rồi nha. Có. Cầu Duyên giờ quay clip gì lên là bà xã là kiếm á. Kiếm liền. Đây, cái này là người ăn mạnh đó hả anh? Những người này ăn mạnh nè, muốn ăn nhiều nè nó. Rồi, sườn, giò, da. Da nhiều nữa. Rồi, anh cứ làm.
Ai thích ăn da nhiều cứ nói ha. Tô này là bao nhiêu anh? Tô này là 30. 30.000. Quá đã. Quyết ở dưới nữa. Quyết giờ mút vô nữa. Xương nữa. Đó. Thêm. Rồi nó đúng luôn. Chứ là mình... Đó, 30. Dạ. Ăn mạnh thì muốn ăn nhiều rồi có nhiều đâu 30 luôn. Ok rồi, bây giờ trước khi ăn thì cả nhà mình nhìn ha, đây là cái không gian ở đây. Đó. Khoảng nếu mà buổi chiều như là có trải thêm bàn nữa đó. Nói chung là ngồi, mặc dù bây giờ là ngồi là 1 giờ trưa nhưng mà cái góc chỗ anh ngồi đó là có cái nhà che cho nên ngồi cũng rất là mát, không có bị nắng hắt vô nhiều. Rồi, với giá 10.000 cho một tô bánh canh Mỹ Tho, quá rẻ luôn phải không cả nhà? Thì cảm ơn bạn Minh Minh đã chia sẻ cho mình địa điểm này để mình chia sẻ đến cho tất cả mọi người nha. Bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh canh Mỹ Tho với sợi bánh canh như cây đũa. Ok, đây ở trên bàn thì chúng ta sẽ có những cái ớt sa tế vậy, đây nhìn rất là hấp dẫn ha. Đó, dắt miếng tắc vô, đổ nước mắm. Chắc mới nhớ Cái gì? thấy gì không? Thấy không? Có quẩy không? Nếu mà ai mà thích đó, thì chúng ta ăn bánh canh thì chúng ta đi ở chỗ nào mua bánh mì hoặc là mua giờ chỗ quẩy đó để mình chấm nữa. Ồ, tô này 10.000 nè. Chà. Trời ơi, rắc tiêu nhìn sốt hàng ha. Đó, cái còng bánh canh. Ui, 10.000 có cái gì? 10.000 có thịt, có huyết, Giảng đường á. Chỉ đường á. da heo. Cho một tô 10.000. Đây, giò, da, huyết 5.000, 10.000. Đây 15 này. Ừ, cái cục này 15, cục này bự nè. Rồi thôi. Và cái nước nó là một tập hợp của những các nguyên liệu, vị nó lạ lắm, đậm đà, mà mình rõ là cái vị của thịt huyết rồi ruốc. Nó có một cái mùi, nó có một cái hương thơm thoang thoảng của một, nói chung là nước lèo đậm đà. Này ăn bằng muỗng ha. Đó, cái đũa. Nó mềm nha, mềm tan, ý là mềm tan á. Nó sẽ có một chút giống như gọi là tteokbokki cái nè, nghĩa là nó không có cái độ dẻo như cái tteokbokki thôi. Nó tan nên nó có thể là sẽ cảm nhận một chút xíu là nó sẽ bở nhẹ cái bột á, nó ở đây á, cái miêu tả cảm chứ không phải là bị bở rẹt nha cả nhà, mình dùng cái từ bở nha vậy thôi. Đũa có trong tủ anh kìa. Sao? Gì? Ở trên bàn này không thấy có để đũa, thì mình đang kiếm đôi đũa để mình gắp thịt mình chấm. Xung quanh ai cũng ăn muỗng các bạn. Chứ để xin anh mượn anh đôi đũa đi chấm cho nó hay. Rồi, kiếm được đôi đũa rồi cả nhà ơi. Nói chung là bánh canh này sắn như lời anh nói là sắn ăn lấy xíu là hết à. Còn muốn chấm thì tự mình để cái muỗng gì đó mình chấm rồi đó. Lấy đũa để mình chấm cho hấp dẫn. Anh nói múc qua múc quay lại, anh thối tiền thôi.
Miếng thịt sắc dày lắm nha các bạn. Dày không? Vậy mà. Đó. Có đầu hành có Cái gì? đầu hành Có đầu hành nữa nè. bào dữ vậy bào không có lên lời luôn. Chưa có ăn trưa. Đây cũng da heo. Đây xem Soi không? Soi nè. soi nè. Quách lông dữ không? Cũng có mà ít. Dạng tơ nữa nè. Đâu thể nào mà bắt hết được. Vì nó còn nằm ẩn ở trong á. Mình bắt đầu nóng thì bắt đầu nó mới trồi ra. Muối. Mặc dù anh nấu nhưng mà vẫn còn cái ngọt, chút ngọt. Còn mấy thợ Quyết nè. Quyết. Mình vẫn ăn tô 10.000 nha cả nhà. Quyết vịt. Quá rẻ. bắt đầu tới mấy em này đúng không? Đúng rồi. Thật ra mấy em này thì cũng giống như trong tô mình mới vừa ăn rồi. 5.000 cái đó. Gì vậy? Cái gì vậy? Giờ kiếm ở Sài Gòn mà một chỗ bán 10.000 vậy phải nói là hiếm luôn đó nha. Chúng ta không xét tới nguyên liệu nhưng mà 10.000 cho một cái nồi nước lèo ở nhà thấy là củ cải muối rồi bột gạo, bánh canh mỹ tho, sợi bự, thịt, da. Nồi nước lèo không là thấy cũng đáng tiền. Cục giò. Tiết mục cầm tay soi cái chừng rớt các bạn xem chừng Này, bình tĩnh các bạn. giờ gân. Số đo 3 giờ. Cảm thấy nó sao nó có vẻ mỏng manh. Chan nước mắm vô nè. Rớt cái sớ thịt ra rồi đó. Đã không bạn? Giò gân. Nói chung hương vị ở đây á thì nãy giờ cả nhà cũng thấy được tổng quan hết là Phú đã quay cho mọi người rồi ha. Thì sẽ có một số yếu tố thì nếu mà mọi người mà xem á, rồi ai mà cảm thấy mình phù hợp thì chúng ta đến thưởng thức thử. Còn nếu mà không ngại những cái việc đó thì vì để thưởng thức một cái tô này 10.000 thì rất là quá rẻ đúng không? Mà hương vị ở đây thì có thể nói là có thể không phải là nó dạng là ngon xuất sắc nhưng mà nó mang một cái nét gì đó là cái hương vị dân dã, vị bình dị đúng kiểu Việt Nam của mình. Dạng Của bạn đang ăn quẩy nè. Giờ chú ăn quẩy à. Nãy giờ Phú thấy thì rất là nhiều người khách là mua quẩy đem theo tới đây để ăn cùng bánh canh mà ăn quẩy vô ngon nha. Quá đã luôn. Đó. Nha. Dạ rồi, con cảm ơn chú. Cung lớn rồi. Kéo mi xuống luôn các bạn. Ủa? Mình đang quay luôn các bạn. Đang quay à? Chú còn 10 tờ, mua hết như chú 10 tờ luôn.
Rồi xong. Chúng nghĩ làm luôn không? Không, chúng vẫn làm chứ, đừng có như vậy. Mình không nên sống cái từ gì quên rồi, sống trên ngủ quên trên chiến thắng được chứ. Mặc dù Thường là như vậy mới không trúng á. thường chúng nó mày nói, tao đâu có nói đâu, tao không hề suy nghĩ gì luôn á. Rồi cả nhà ơi, ngày hôm nay đã giới thiệu một địa điểm nói chung là phải nói là rẻ ở Sài Gòn, hiếm lắm, thực sự là hiếm. Mặc dù mà anh nói ở nhà mướn nữa mà anh bán cái giá vậy là lấy số lượng để anh bù vô. Đó, với giá 10.000 thì hương vị ở đây nãy như Phú chia sẻ thì thật sự là cái hương vị nó ngon theo một cách rất là bình dị, gần gũi, đậm chất Sài Gòn Việt Nam luôn. Nếu mà không ngại cái việc mà anh dùng cái ca nhựa thì cứ đến thưởng thức nha. Mình Phú cũng có góp ý anh rồi, hy vọng là anh sẽ thay đổi cái việc đó là dùng cái ca inox hoặc là thêm cái vá thì muốn sẽ ok hơn. Rồi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những hấp dẫn kế tiếp nha.